Buổi sáng tại Cửu Long bắt đầu với tiếng chuông báo thức quen thuộc. Cookie Jay dê cầu, một nữ nhân viên văn phòng 32 tuổi, uể oải tắt chuông, đeo cặp kính gọng dày lên và bắt đầu ngày mới trong căn hộ nhỏ, Cookie nhưng ngăn nắp của mình giữa lòng thành phố chật chội. Cô ăn sáng với dưa hấu, hút một điếu thuốc trên ban công nhìn ra những dãy nhà san sát, rồi thay bộ trang phục công sở màu xanh nhạt, chuẩn bị đến công ty bất động sản Âu Gia. Trên đường đi làm, cô chào một cô bé mặc đồ phong cách Lolita đang ngắm nghía cửa hàng. Bảng tin trên TV ở một cửa hàng điện tử đăng phát về dự án Genesis, hứa hẹn cuộc sống bất tử qua việc sao lưu ký ức, cùng hình ảnh linh vật Ginte ra ngộ nghĩnh. Hai người đàn ông đứng xem bàn tán về việc dược phẩm Hibinium mà đứng sau dự án này. Cookie Jay đến văn phòng vừa kịp lúc Kudu Hagimi, đồng nghiệp của cô, vội vã lao tới, trên ngang để chấm công. Anh ta vừa kịp giờ, nhưng hành động hấp tấp khiến Cookie Jay bị máy chấm công ghi nhận là đi muộn. Kudu tỏ ra áy náy, hứa sẽ đãi cô bữa trưa để đền bù. Tại bàn làm việc, Cookie Jay đưa cho Kudu danh sách các căn hộ mới. Ông chủ Lee đến san nhận xét về việc Cửu Long tuy không dễ sống nhưng dân số không hề giảm, trong khi Kudu khẳng định anh yêu thích Cửu Long hiện tại. Đến giờ nghỉ trưa, Cookie Jay đề xuất thử một quán ăn hơi mới mở gần đó, tờ rơi trông rất hấp dẫn. Tuy nhiên, Kudu kiên quyết bác bỏ, cho rằng chỉ có súp hoành thánh vàng óng với những miếng sủi cảo căng mọng ở quán tên Tân quen thuộc mới là chân lý. Anh kéo Cookie Jay đến quán cũ. Trong lúc chờ đồ ăn, Cookie Jay than phiền về cặp kính, cảm giác độ không còn phù hợp và mắt cô dường như đã khá hơn. Kudu để ý lọ thuốc nhỏ mắt hiệu Hibinium trên bàn. Anh tỏ ra nghi ngờ chất lượng sản phẩm của công ty này, đặc biệt sau khi người con trai lên nắm quyền và chỉ vào màn hình TV đang chiếu quảng cáo thẩm mỹ viện cùng tên với viện trưởng trông điêu điêu. Anh khẳng định mỏi mắt chỉ cần bấm huyệt là khỏi và đòi bấm huyệt cho Cookie Jay. Cô hoảng hốt từ chối, sợ rằng anh sẽ dùng sức mạnh khỉ đột mà bấm. Cuộc tranh cãi nhỏ bị ngắt ngang bởi đĩa rau muống xào được mang ra. Họ chuyển sang bàn về công việc, cụ thể là căn hộ 205 ở Tó Tây Dương, một nơi cũ kỹ, hướng Tây đòn nắng gắt, không có điều hòa và đã bỏ trống nửa năm. Kudu cho rằng chỉ có cách sơn lại tường may ra mới có người thuê. Anh cũng kể về việc mình tự tay sửa cửa cho một căn hộ ở phố Nam Đăng, vì anh muốn giúp người thuê nhà sống thoải mái hơn, dù biết rằng chủ nhà thường không thích chi tiền sửa chữa đồ cũ đã xuống cấp. Sau bữa ăn, Cookie Jay ngỏ ý muốn đi uống trà, nhưng Kudu lại thẳng thừng báo cô nên đi cắt kính mới vì đeo không đúng độ chả bất tiện à. Cookie Jay đến tiệm kính và bất ngờ khi kết quả kiểm tra cho thấy thị lực cả hai mắt của cô đã hồi phục hoàn toàn, đạt mức 2.0. Ông chủ chúc mừng cô, nhưng Kudu lại buông một câu khiến cô ngỡ ngàng, tôi lại thích có kính hơn. Buổi chiều, hai người lên sân thượng hút thuốc. Kudu tiếp tục chỉ trích dự án Genesis, gọi đó là đồ giả, làm ra cái thứ như kia rồi sẽ bị trời phạt và phàn nàn về việc nó tiêu tốn tiền thuế. Cookie Jay hỏi mượn bật lửa. Kudu lại quay sang chủ đề về Cửu Long. Cô dự đoán quán ăn mới mà Cookie Jay muốn thử trưa nay sẽ sớm sập tiệm. Anh trả lời vì Cửu Long là chỉ nên có những thứ hoài niệm thôi. Anh say sưa nói về vẻ đẹp của sự cũ kỹ, bóng đèn sắp tắt, ngõ nhỏ ẩm mốc, hàng xóm ồn ào. Anh cho rằng cảm giác hoài niệm đó giống như tình yêu, và mọi người dân ở đây đều yêu Cửu Long theo cách đó. Vì vậy, Cửu Long không cần thay đổi, không cần những thử mới. Cookie Jay thẳng thắn đáp lại rằng cô không cảm nhận được sự hoài niệm ở nơi này, nhưng lại bất ngờ nói thêm, thi thoảng tôi có cảm thấy ở anh Kudu. Sự hoài niệm, cô vội vàng chữa lời, nói rằng mình không có ý gì khác. Kudu chỉ cười, chỉ vào đôi mắt cô và trêu, đôi mắt cô có nếp nhăn đấy. Ngày hôm sau, Cookie Jay xuất hiện tại văn phòng với một cặp kính mới, nhưng là kính không độ. Cô giải thích rằng mình chưa quen với việc không đeo kính và sẽ tập bỏ dần. Kudu lại tiếp tục trêu chọc, cho rằng cô đeo kính để che nếp nhăn tuổi 32. Cookie Jay chuyển chủ đề, hỏi về vết bẩn trên cổ tay áo Kudu. Anh giải thích đó là do thói quen sờ số 8. Anh kể rằng khi đi bộ quanh Cửu Long, anh thường có thói quen chạm tay vào những số 8 vẽ trên tường, như một quy tắc riêng của bản thân. Tối hôm đó, khi Cookie Jay định làm thêm giờ, Kudu lại rủ cô đi ăn. Lần này, anh không đến quán tên Tân mà dẫn cô len lỏi qua những con hẻm nhỏ, khám phá các quán ăn khác nhau, nói rằng anh sẽ chỉ cho cô cái gọi là chất Cửu Long. Sau khi đã ăn khá no, họ dừng chân tại Kim Ngư trà quán. Nhân viên phục vụ tên Yang tỏ ra thân thiết với Kudu, chào anh đã lâu không ghé. Kudu gọi 2 ly cà phê đá. Yang mang cà phê ra cùng một đĩa dưa hấu mời thêm, nói rằng dưa hấu năm nay rất ngọt. Dù đã no, Cookie Jay vẫn vui vẻ thưởng thức món tráng miệng. Cô bất giác nhận xét rằng ăn dưa hấu xong hút thuốc sẽ thấy ngon hơn. Kudu thoáng ngạc nhiên, đáp lại rằng anh nhớ hình như cũng có người từng bảo vậy. Anh nói thêm, việc tìm thấy người có cùng thói quen thật thú vị, vì nó giúp ta nhớ ra người mang thói quen ấy. Khi họ ra về, Yang chào tạm biệt và vui vẻ nói với Cookie Jay, anh Kudu lại dẫn người yêu đến, nên tôi thấy vui lắm. Cookie Jay đỏ mặt, định giải thích nhưng Kudu đã nhanh chóng kéo cô đi. Trên đường, Cookie Jay thắc mắc tại sao anh không đính chính, lỡ sau này dẫn bạn gái thật đến sẽ khó xử. Kudu chỉ thờ ơ đáp, cô không cần phải lo về chuyện đó đâu. Trước khi chia tay, Kudu đưa cho Cookie Jay một túi ni lông nhỏ đựng con cá vàng anh vừa thắng được ở đâu đó, bảo cô mang về nuôi. Đêm đó, trong căn hộ của mình, Cookie Jay ngắm nhìn con cá vàng bơi lội, lòng không khỏi suy nghĩ về câu nói của Kudu về những thói quen và việc nhớ về một người nào đó.
Ngày hôm sau, Kugizay quyết định tự mình sơ lại căn hộ 205 ở Tỏ Tây Dương theo ý tưởng của Kudu. Cô muốn biến nơi Cookie đó thành một không gian dễ sống hơn. Khi cô đang loay hoay sơn bức tường cuối cùng, Kudu bất ngờ xuất hiện. Anh đến muộn nhưng vẫn tự nhận mình là anh hùng. Anh trêu Kugizay đã bị anh ảnh hưởng, rồi cũng tự nhiên xắn tay áo lên, cầm lấy con lăn sơn và bắt đầu giúp cô. Nhìn Kudu tập trung vào công việc, mồ hôi lấm tấm trên trán, Kugizay cảm thấy tim mình đập loạn nhịp. Cô nhận ra một cách rõ ràng, mình thích người này. Một buổi chiều khác, Kugizay quay lại văn phòng sau khi đi xem nhà và thấy Kudu đang ngủ say trên ghế sofa. Cô cố gắng gọi anh dậy nhưng không thành công. Khi cô cúi xuống gần hơn, một hình ảnh bất chợt hiện lên trong tâm trí. Kudu ghé sát mặt cô, bàn tay anh giữ chặt lấy vai cô và một nụ hôn nhẹ nhàng phớt qua môi. Kugizay giật bắn mình, hoảng hốt lùi lại, tim đập thình thịch, mặt đỏ bừng. Cô không hiểu chuyện gì vừa xảy ra, anh rời đi mà chỉ nói là mình đã nhầm. Vào ca làm việc buổi chiều, Kudu ngáp dài và than đói vì chưa ăn trưa. Anh đứng dậy, nó sẽ đi ăn một mình và Kugizay có thể về trước nếu muốn, rồi rời khỏi văn phòng, để lại Kugizay một mình với sự bối rối và những câu hỏi không lời đáp. Sau khi Kudu đi, Kugizay bắt đầu dọn dẹp bàn làm việc bừa bộn của anh, lẩm bẩm về sự luộm thuộm của anh. Cô đóng lại ngăn kéo tủ đang để mở hé. Chính lúc đó, mắt cô dừng lại ở một tấm ảnh cũ nằm lẫn trong đám giấy tờ. Cô tò mò nhặt lên xem. Tim Kugizay như ngừng đập. Trong ảnh là Kudu đang dịu dàng hôn một người phụ nữ. Người phụ nữ đó có mái tóc đen ngắn, cặp kính tròn gọng đen, giống hệt Kugizay, nhưng gương mặt dù quen thuộc lại có nét gì đó khác lạ. Dưới tấm ảnh là dòng chữ viết tay: Zeiko và Hagimi, congratulations. Không thể ngồi yên, Kugizay cầm tấm ảnh, vội vã chạy đến Kim Ngư trà quán. Trời đã tối, cô tìm thấy Yang đang lau dọn quầy quán bar. Cô gọi một ly cà phê đá rồi chia tấm ảnh ra, giọng run run hỏi anh về nó. Yang nhìn tấm ảnh, mỉm cười và nói: bức ảnh đó, ngày hôm đó đã rất vui nhỉ. Kugizay hỏi lại: anh biết ư? Yang đáp một cách hồn nhiên: biết gì nữa, tôi chụp nó ở quán này mà. Để mừng cô và anh Kudu đính hôn đó. Lời nói của Yang như sét đánh ngang tai Kugizay. Đính hôn? Người trong ảnh là cô sao? Nhưng tại sao cô không hề nhớ gì? Cô lắp bắp, cố gắng hỏi lại, rằng điều anh nói có chút không đúng. Kugizay nhìn chằm chằm vào tấm ảnh, vào gương mặt người phụ nữ giống mình như tạp nhưng lại xa lạ. Anh Kudu, người mà anh hôn, rốt cuộc là ai? Câu hỏi treo lơ lửng trong không gian tĩnh lặng của quán trà, báo hiệu một bí mật lớn lao và đau đớn đang chờ đợi Kugizay phía trước. Tập phim mở đầu với hình ảnh Kugizay Zeiko đang bước đi trên một con phố mang đậm phong cách khu phố tàu vào buổi chiều tà, với những chiếc đèn lồng đỏ treo dọc lối đi. Một dòng hồi tưởng thoáng qua, cô nhớ lại bức ảnh chụp mình và Kudo Hagimi trong lễ đính hôn của họ. Zeiko dừng lại khi điện thoại reo, màn hình hiển thị tên người gọi là Sohei. Cô nghe máy, đầu dây bên kia, một giọng nói gấp gáp hét lên hỏi cô có ổn không và có nghe thấy tiếng ồn không. Zeiko xác nhận mình ổn và hỏi chuyện gì đã xảy ra. Người gọi giải thích rằng gần đây, vào ban đêm, căn phòng hàng xóm lại phát ra tiếng ồn rất lớn khiến họ phiền lòng. Zeiko nhận ra đó là khu Nantuga và nói rằng mình sẽ đến xem thử. Người gọi cảm ơn và nói rằng điều đó giúp ích rất nhiều. Zeiko tìm đến một tòa nhà chung cư cũ kỹ ở Nantuga, tiếng ồn lớn, như tiếng máy móc hoạt động liên tục, vọng ra từ một căn hộ. Zeiko bấm chuông cửa nhưng không có ai trả lời. Bất ngờ, cánh cửa bật tung ra dữ dội. Zeiko giật mình lùi lại, một đống thú nhồi bông hình mèo trắng mặc áo tím tràn ra hành lang. Từ giữa đống thú bông, một người phụ nữ tóc vàng, mặc áo hai dây trắng và quần sốt jean, từ từ ngồi dậy. Cô ấy mỉm cười và xin lỗi, nói rằng mình vẫn chưa làm xong hết sổ thú bông và hỏi có phải hôm nay là hạn chót giao hàng không. Khi thấy Zeiko ngơ ngác, cô nhận ra mình đã nhầm người và hỏi Zeiko là ai. Kugizay có vẻ bị choáng ngợp, từ từ ngồi thụp xuống dựa vào tường. Cảnh truyền vào bên trong căn hộ của người phụ nữ tóc vàng. Căn phòng khá bừa bộn với các thùng cát tông chứa đầy thú nhồi bông và vật liệu may vá. Người phụ nữ tóc vàng lại xin lỗi vì sự bừa bộn, giải thích rằng cô còn phải làm thêm 50 con thú bông nữa. Thấy Kugizay có vẻ không khỏe, cô đề nghị đưa thuốc giảm đau. Nhưng rồi cô lấy ra tấm ảnh chụp cô và cô đâu. Người phụ nữ tóc vàng nhìn ảnh và đoán già đoán non. Bạn trai hả? Hay là bị anh ta lừa dối? Kugizay lắc đầu, nói rằng người trong ảnh không phải là cô. Người phụ nữ tóc vàng ngạc nhiên vì người trong ảnh trông giống hệt Kugizay. Kugizay đính chính lại, đúng vậy, là tôi. Nhưng tôi và người đó không có mối quan hệ như vậy. Và hơn hết, tôi không hề nhớ mình đã từng chụp bức ảnh này. Kugizay giải thích thêm rằng không chỉ ngày chụp ảnh, mà cả quá khứ của mình, cô đều không thể nhớ ra. Cô chỉ vừa nhận ra điều này. Cô cũng chưa từng nghĩ đến chuyện đó cho đến khi thấy bức ảnh, và Kudo cũng chưa bao giờ đề cập đến chuyện này. Người phụ nữ tóc vàng lắng nghe rồi đưa ra một góc nhìn khác. Cô nói rằng nếu Kugizay không nhớ và cảm thấy đó không phải là mình, thì có lẽ đó thực sự không phải là cô của hiện tại. Cô tiết lộ rằng bản thân mình cũng đã vứt bỏ quá khứ bằng cách phẫu thuật thẩm mỹ toàn thân, từ đầu đến chân. Cô chỉ vào từng bộ phận trên cơ thể mình để minh họa. Cô nói rằng nếu có ai đó nhắc đến quá khứ của cô sẽ phủ nhận rằng đó không phải là mình bây giờ. Người phụ nữ tóc vàng đứng dậy, lấy từ trong hộp ra 2 chiếc bánh tart trứng và mời Kugizay. Cô giải thích đây là món bánh đầu tiên cô ăn sau khi phẫu thuật thẩm mỹ, là chiếc bánh sinh nhật cho cuộc đời mới của cô. Cô vui vẻ chia sẻ chiếc bánh kỷ niệm này với Kugizay.
Kugizai cầm lấy chiếc bánh, cắn một miếng và thốt lên ngon quá. Cảnh chuyển đến văn phòng công ty bất động sản Ozachison. Anh thông báo mình là Kudo Hagimi, hôm nay được chuyển từ chi nhánh Nhật Bản đến chi nhánh Kowloon, mong được giúp đỡ. Kugizai giơ cầu, lúc này mặc đồng phục công sở màu xanh nhạt, đeo kính, ngồi tại bàn làm việc. Cô mỉm cười chào Kudo, sau đó, Kugizai và Kudo cùng đi bộ trong một con hẻm tối ở Kowloon. Kugizai nhận xét tên Hagimi của Kudo là một cái tên hay. Cô giải thích rằng chữ Hatsu đến phát trong tên anh đồng âm với chữ phát tài trong tiếng Quảng Đông, và số 8 Hachi đến cũng có cách đọc là Hatsu là con số may mắn ở đây. Cô liên hệ điều này với mặt trược, nói rằng Chư cũng là một quân trong bộ mặt trược. Kugizai khoe mình vừa thắng một ván mặt trược với bộ Juisu lục nhất sắc đến toàn quân xanh lá. Cô giải thích chơi mặt trược là một cách để hòa nhập với cư dân. Họ dừng lại ăn trưa tại một quán ăn nhỏ quen thuộc của Kugizai. Kudo có vẻ hơi ngạc nhiên khi biết Kugizai ngày nào cũng ăn ở đây. Kugizai vừa ăn vừa hóm hình hỏi Kudo có cảm thấy chính nghĩa trong món sủi cảo vàng óng này không. Sau đó, cô đưa cho Kudo một ly nước ép dưa hấu mát lạnh. Kugizai và Kudo đứng trên sân thượng một tòa nhà, nhìn ra quang cảnh thành phố Cửu Long với những tòa nhà san sát. Cả hai đều cầm ly nước ép dưa hấu. Kugizai bắt đầu hút thuốc và chia sẻ bí quyết cuối cùng để sống tốt ở Kowloon, đó là yêu. Kudo ngạc nhiên. Kugizai giải thích, cô cảm thấy một sự hoài niệm kỳ lạ với Kowloon đến với ánh đèn điện chập chờn, mùi ẩm mốc trong các con hẻm, mùi mồ hôi của những người qua lại. Cô nói rằng cảm giác hoài niệm này đối với cô cũng giống như tình yêu, và cô đang yêu Kowloon. Kudo hỏi lại, nhắc rằng nơi này sắp bị phá rỡ. Kugizai gạt đi, nói rằng kế hoạch đó đã có từ nhiều năm nay rồi. Kudo trầm ngâm nghĩ rằng yêu một thứ sắp biến mất hẳn sẽ rất đau khổ. Kugizai cũng trở nên suy tư. Tại một nhà hàng khác, Kugizai đang ngồi ăn cùng Yume. Yume nói đã lâu không gặp, nhưng Kugizai nhắc rằng họ mới gặp hôm qua. Họ đang ăn món gà chanh Hồng Kông. Kugizai ăn một miếng và mắt cô sáng lên vì thích thú. Yume nhận xét Kugizai có vẻ đã lấy lại tinh thần. Kugizai lại nhắc đến tấm ảnh, nói rằng cô vẫn muốn biết sự thật về quá khứ. Yume tỏ ra thông cảm và gợi ý Kugizai nên hỏi thẳng Kudo. Cô trêu Kugizai rằng chắc không có lý do gì để không hỏi, trừ khi Kugizai đã phải lòng Kudo. Kugizai đỏ mặt bối rối, khiến Yume cười thích thú. Yume đưa ra giả thuyết rằng có thể Kudo đang cố tình giấu giếm, chờ đợi ký ức của Kugizai tự quay về, và việc khơi gợi sự thật lúc này có thể không tốt. Kugizai lại rơi vào suy tư, lo lắng rằng nếu Kudo đang chờ đợi cô của quá khứ, thì cô của hiện tại có ý nghĩa gì với anh. Trở lại văn phòng, Kudo đang làm việc muộn trên máy tính. Đồng hồ chỉ gần 4 giờ chiều, anh than đói và muốn đi ăn. Kugizai cũng đang ngồi làm việc, đề nghị thử quán gà chanh mới mở gần đây. Tuy nhiên, Kudo lại muốn đến quán quen như mọi khi. Kugizai nhắc lại chuyện cô cảm thấy hoài niệm với anh và hỏi ngược lại Kudo có cảm thấy điều tương tự với cô không. Kudo thừa nhận là có. Kugizai đứng dậy, bỏ kính ra và yêu cầu Kudo nhìn cô đến con người hiện tại của cô. Kudo quay lại nhìn. Anh bước đến gần, nhẹ nhàng nâng cầm Kugizai lên, quan sát kỹ khuôn mặt cô. Anh nhận xét lỗ tai cô không có lỗ sỏ khuyên và nét nhăn quanh mắt khá rõ. Kudo mỉm cười, dường như chấp nhận con người hiện tại của cô, rồi hào hứng đề nghị đi ăn món sủi cảo Puji Puji như thường lệ. Kugizai ngượng ngùng nhưng có vẻ vui. Kugizai vội quay lại bàn làm việc, cất tấm ảnh vào ngăn kéo. Sau đó, Kugizai và Yume đến trung tâm y tế tổng hợp Hibinima mới mở ở Kowloon để kiểm tra sức khỏe miễn phí cho cư dân. Trong lúc chờ đợi, Yume tỏ ra rất hào hứng, hy vọng được gặp bác sĩ Hibinima nổi tiếng. Kugizai thắc mắc về sự nổi tiếng đó. Yume giải thích rằng các buổi tư vấn của bác sĩ Hibinima rất khó đặt lịch, và ông còn là người thừa kế một công ty dược phẩm lớn, đang làm ăn rất phát đạt. Cô bé Sohei cũng có mặt ở đó. Kugizai giới thiệu Sohei là người thuê nhà trong khu cô quản lý. Yume chào Sohei, và cô bé gọi Yume là chủ nhà ma. Họ trải qua các bài kiểm tra sức khỏe, đo thị lực, chiều cao, lấy máu. Cuối cùng chỉ còn xét nghiệm Baji. Yume thúc giục Kugizai vào tư vấn. Kugizai tỏ vẻ miễn cưỡng và sợ hãi. Trên đường về, Kugizai dừng lại trước một người bán hàng rong ven đường, bày bán nhiều loại trang sức. Cô chú ý đến một đôi bông tai ngọc trai giống hệt đôi mà Kugizai bi trong ảnh đeo. Cô mua và đeo thử lên tai. Yume bất ngờ xuất hiện, nhìn thấy Kugizai và nhận xét rằng trông cô giờ giống hệt Kugizai bi, và có lẽ đây mới chính là con người thật của cô. Ngày hôm sau Kugizai xuất hiện tại chỗ làm với đôi bông tai mới và kiểu tóc bung giống hệt Kugizai bạn. Kudo rất bất ngờ khi nhìn thấy, tuy nhiên đột nhiên nổi giận vì những việc cô làm và đột ngột rời đi khiến Kugizai rất thất vọng. Tối hôm đó, tại nhà riêng, Kugizai ngồi trên giường, ôm gối, vẻ mặt đau khổ. Cô lấy ra chiếc hộp, đặt vào đó tấm ảnh của cô và Kudo, cặp kính, đôi bông tai mới mua và bộ sườn xám màu xanh nhạt. Cô đóng hộp lại, nhìn ra ngoài cửa sổ nơi trời đang mưa. Cùng lúc đó, Kudo cũng ngồi một mình dưới mái hiên trong con hẻm, dưới trời mưa trông buồn bã. Ngày hôm sau, trời đổ mưa. Kudo tìm thấy Kugizai đang đứng một mình ngoài ban công, lặng lẽ nhìn ra màn mưa. Anh bước đến, vẻ mặt có chút ngượng ngùng. Kugizai đến san, anh bắt đầu, về chuyện hôm qua. Tôi xin lỗi, tôi đã hơi quá lời và nổi giận vô cớ. Kugizai quay lại, ánh mắt có phần ngạc nhiên rồi thoáng chút tinh nghịch. Vậy à, thế thì anh phải đền bù cho sự tổn thương tinh thần của tôi đấy. Kudo ngẩn ra, đền bù, đúng vậy, Kugizai đáp, giọng của quyết hơn.
Tôi rất muốn ăn gà sốt chanh, hôm nay anh phải mời tôi đi ăn món đó. Cô đâu thở phào nhẹ nhõm, một nụ cười nhẹ nở trên môi. Gà sốt chanh à? Được thôi. Cảnh chuyển đến một nhà hàng ấm cúng, cô Gizay và cô đâu ngồi đối diện nhau, trước mặt là đĩa gà sốt chanh vàng ươm hấp dẫn. Cô Gizay vui vẻ thưởng thức món ăn, còn cô đâu trông đã thư giãn hơn nhiều. Ngon thật đấy, cô Gizay tấm tắc khen. Cô đâu nhìn cô, cũng gật gù. Đúng là ngon hơn sủi cảo một chút nhỉ. Anh nói đùa, cô Gizay lườm anh một cái rồi bật cười. Cả hai đều ngon. Không khí giữa hai người trở nên nhẹ nhàng hơn. Giữa những bí ẩn và hoài nghi về quá khứ, họ cùng nhau tận hưởng bữa ăn vui vẻ dưới cơn mưa chiều. Ngày hôm sau cô Gizay quay lại trung tâm y tế Hibinimer để tham gia buổi tư vấn thẩm mỹ. Cô ngồi đối diện với bác sĩ Hibinimer đến một người đàn ông trung niên mặc vest trắng, đeo kính, với mái tóc tím được chải chuốt. Ông ta mỉm cười chào cô, gọi tên cô Gizay dây cầu đến San. Ông ta nhận xét về làn da, độ căng bóng và nhiệt độ cơ thể của cô. Ông ta nói rằng nếp nhăn của cô không có lịch sử, như thể chúng mới xuất hiện, và ký ức đã mất của cô có lẽ chưa từng tồn tại. Ông ta tiến lại gần, mỉm cười một cách đáng sợ, lay chiếc lưỡi dài và nói, vì thế, hãy cho tôi biết nhiều hơn về con người hiện tại của cô. Cô Gizay kinh hoàng mở to mắt. Đúng lúc đó, Yume gọi cô từ bên ngoài. Cô Gizay giật mình, vội vã chạy ra khỏi phòng cùng Yume. Bác sĩ Hibinimer nhìn theo với nụ cười bí hiểm. Trong một khu nhà bán gà giống, với nhiều lồng gà con chồng chất, cô đâu đang dùng búa sửa chữa thứ gì đó. Ông lão chủ tiệm đứng gần đó, tay ôm một chú gà con, vui vẻ cảm ơn cô Gizay và cả cô đâu đến chàng trai mới đến đã giúp đỡ. Cô Gizay mỉm cười đáp lại, nói rằng nếu có chuyện gì cứ gọi, cô đâu sẽ sửa giúp. Ông lão cười lớn, trêu rằng có một đàn chị hay sai vặt như cô Gizay thì thật vất vả cho cô đâu. Cô đâu chỉ biết cười ngại ngùng. Sau khi rời khỏi khu nuôi gà, cô Gizay vui vẻ nói rằng mọi người ở tiệm mặt trực rất vui vì có thêm thành viên mới là cô đâu. Cô nhận xét cô đâu là mẫu người được người lớn tuổi quý mến. Đang đi, anh loạng choạng ngồi tụp xuống tay ôm đầu. Cô Gizay lo lắng hỏi thăm. Cô đâu giải thích rằng anh đột nhiên bị chóng mặt. Cô Gizay đoán có thể là say nắng và đề nghị đến nhà cô nghỉ ngơi một lát vì nhà cô ở gần đó. Họ dừng lại trước phòng cô Gizay. Cô đâu tỏ ra ngần ngại, nói rằng vào phòng một phụ nữ thì thật không phải phép. Cô Gizay cười, trấn an rằng cô không hề để tâm và còn thấy cô đâu khá thú vị. Cô bảo anh cứ vào và đi vào trước để chuẩn bị dép cho anh. Cô dặn anh cứ để cửa trong mở và đi đôi dép cô đưa. Cô đâu lúng túng gật đầu. Bên trong căn hộ của cô Gizay, không gian khá đơn giản. Cô bảo cô đâu cứ ngồi nghỉ ở đó. Sau đó, cô đi ra phía cửa sổ lớn nhìn ra khung cảnh thành phố bên ngoài, mở cửa cho gió lùa vào và nói rằng không khí ở đây rất dễ chịu. Cô đâu vào phòng tắm rửa mặt bằng nước lạnh cho tỉnh táo. Cô Gizay từ ngoài gọi vào, bảo trong tủ lạnh có nước, cô đâu có thể tự nhiên uống. Anh mở tủ lạnh, lấy ra một cốc nước đã được chuẩn bị sẵn và uống một hơi. Cô Gizay giải thích đó chỉ là nước máy nhưng cô đã để qua đêm cho bay hết mùi cơ lâu. Cô đâu cảm thấy dễ chịu hơn, anh ngồi xuống chiếc giường đơn trong phòng. Anh đưa mắt nhìn quanh căn phòng, nhận thấy không có thú nhồi bông hay những vật dụng trang trí nữ tính thường thấy. Cô Gizay lúc này đang đứng ở ban công, tay phơi đồ và châm một điếu thuốc. Cô quay lại hỏi cảm nhận của cô đâu sau một tuần làm việc tại Cửu Long. Cô đâu đáp rằng anh thấy đây là một vùng đất thú vị. Anh chia sẻ về một cảm giác kỳ lạ mà mình thường xuyên trải qua. Dù là lần đầu tiên trải nghiệm hay nhìn thấy cảnh vật ở đây, anh lại cảm thấy một sự hoài niệm khó tả, như thể đã biết từ lâu. Anh thắc mắc về bản chất của cảm giác hoài niệm này và nhắc lại lời cô Gizay từng nói nó giống như tình yêu. Cô Gizay mỉm cười, giải thích rằng cảm giác hoài niệm không chỉ đến từ ký ức hay kinh nghiệm cá nhân. Bản thân cô cũng chưa từng sống ở nơi nào giống Cửu Long trước đây, nhưng vẫn cảm nhận được sự thân thuộc khó lý giải. Cô cho rằng hoài niệm chính là cảm giác muốn giữ chặt điều gì đó vào trong tim mình. Đó là lý do nó giống như tình yêu, cô kết luận với ánh mắt lấp lánh. Cô Gizay đứng ở ban công, tay cầm giỏ đồ phơi, ánh mắt nhìn xa xăm. Sáng hôm sau tại văn phòng bất động sản Cửu Long, cô đâu mở cửa bước vào, chào buổi sáng. Bất ngờ, bác sĩ Hibinimer cùng một người phụ nữ ăn mặc sang trọng xuất hiện ở cửa. Cô đâu và cô Gizay đều ngạc nhiên. Ông Yang nhận ra Hibinimer, nhắc lại rằng chính ông Yang đã giới thiệu mặt bằng cho phòng khám Hibinimer mới mở gần đây. Hibinimer giải thích rằng ông muốn mở thêm một phòng khám nữa ở Cửu Long và đang tìm địa điểm, nhờ cô Gizay tìm giúp một khu vực cụ thể trên bản đồ. Cô Gizay tỏ ra hơi bối rối trước yêu cầu đột ngột và ánh mắt dò xét của Hibinimer. Cô đâu còn thấy khó chịu ra mặt khi thấy Hibinimer cứ nhìn chằm chằm vào cô Gizay. Anh đứng phát dậy, tiến tới đối mặt với Hibinimer, giọng đầy vẻ bực tức, hỏi ông ta có việc gì với nhân viên của mình không và cảnh cáo không được tán tỉnh cô Gizay ở đây. Ông Yang vội vàng can ngăn cô đâu. Hibinimer tỏ ra bình tĩnh, đáp lại một cách mỉa mai rằng cô Gizay quá tuyệt vời khiến ông không thể không nhìn. Cô đâu càng thêm tức giận, nghiến răng ken két. Đúng lúc căng thẳng, Hibinimer bất ngờ rút từ trong túi áo ra một bình xịt nhỏ, ông ta xịt thẳng vào mặt cô đâu. Cô đâu hét lên đau đớn, loạng choạng ngã ngửa ra ghế sofa, hai tay ôm mặt. Hibinimer mỉm cười, nói rằng hôm nay sẽ dừng ở đây vì có vẻ cô đâu rất coi trọng cô Gizay, và cô Gizay dường như cũng vậy. Rồi, một cách đầy bất ngờ và táo bạo, Hibinimer cúi xuống, nắm lấy cổ tay cô Gizay và hôn cô.
Ông ta thì thầm vào tai cô, chế nhạo Kudo là kẻ quê mùa không nhận ra sự thay đổi màu son của phụ nữ, và đề nghị Kugizai hãy chọn ông ta. Sau đó, Hibinima cùng người phụ nữ tùy tùng ung dung rời khỏi văn phòng, để lại Kudo đang quằn quại. Ông Yang há hốc mồm và Kugizai đứng chết lặng, bàng hoàng và đỏ mặt. Một ngày khác, Kugizai ghé vào một cửa hàng tạp hóa. Cô ngắm nghía một chiếc bể cá hình lục giác bằng kính với khung kim loại màu đen trông khá cổ điển và độc đáo. Ông chủ tiệm nói rằng đó là hàng thủ công và là chiếc cuối cùng. Kugizai có vẻ rất thích nó. Cô quyết định mua chiếc bể cá cùng với một ít đồ lặt vặt khác như than củi và pin. Ông chủ tiệm cười nói rằng cô mua nhiều đồ quá, có vẻ như cô nàng khó tình ám chỉ Kugizai lại sai vặt anh chàng hậu bối đáng thương Kudo rồi. Kugizai chỉ cười trừ. Cô xách chiếc bể cá và túi đồ về căn hộ của mình. Kudo đã đợi sẵn ở ngoài cửa, trên tay cầm một cây chổi mới. Kugizai mở cửa mời Kudo vào. Bên trong, căn hộ trông vẫn đơn giản như lần trước Kudo đến. Kudo đặt chiếc bể cá lên bàn và ngồi xuống ghế, tay vẫn cầm cây chổi. Anh theo thói quen mở tủ lạnh lấy nước nhưng không có đành ăn dưa hấu thay. Kudo nhìn ra ban công với vẻ hoài niệm. Kugizai bắt đầu đổ nước vào chiếc bể cá mới mua. Cô thả vào đó một ít cây thủy sinh và con cá vàng nhỏ của mình. Kudo hỏi tên con cá vàng. Kugizai ngập ngừng một chút rồi nói tên nó là Successi thành công, một cái tên cô vừa nghĩ ra. Kudo bật cười vì cái tên có vẻ không liên quan. Kugizai giải thích rằng cô mong muốn sự thành công cho Kudo. Kudo cảm động trước sự quan tâm của cô. Anh nhìn Kugizai, rồi lại nhìn con cá vàng đang bơi lội trong bể mới. Anh nói rằng sẽ quay về văn phòng. Kugizai tiễn anh ra cửa. Khi Kudo rời đi, anh chạm nhẹ vào chữ 8 viết bằng sơn đỏ trên bức tường cạnh cửa căn hộ của Kugizai. Kugizai đứng nhìn theo bóng Kudo khuất dần, rồi quay vào nhà. Ngày hôm sau tại văn phòng, Kudo đang ngồi làm việc thì Tiểu Hắc, cô bé ở trọ gần đó, chạy vào chào hỏi. Cô bé hỏi Kugizai đã tìm được phòng tốt cho mình chưa. Kugizai đang nghe điện thoại, ra hiệu cho cô bé đợi một chút. Kudo thấy Tiểu Hắc, hỏi cô bé có phải định chuyển nhà không vì thấy phòng ốc có vẻ chật chội. Tiểu Hắc hồn nhiên đáp rằng không phải do chật chội mà vì quần áo của cô bé ngày càng nhiều, không có chỗ để. Cô bé tự hào khoe những bộ váy sườn xám đủ màu sắc mà cô bé có được nhờ làm việc chăm chỉ. Kudo chỉ biết lắc đầu cười trừ. Kudo để ý thấy một bông hoa hướng dương được cắm trong lọ thủy tinh trên bàn làm việc của Kugizai. Anh buột miệng khen hoa đẹp. Tiểu Hắc nghe thấy, liền hỏi Kudo có thích Tiểu Hắc không. Kudo ngớ người, không hiểu ý cô bé. Tiểu Hắc giải thích rằng hoa hướng dương có ý nghĩa là tôi chỉ nhìn về phía bạn. Kugizai vừa kết thúc cuộc điện thoại, nghe thấy vậy liền đỏ mặt, lúng túng không nói nên lời. Tiểu Hắc cười khúc khích trêu chọc Kugizai. Kugizai dẫn Tiểu Hắc xem rất nhiều phòng nhưng cô bé vẫn chưa đồng ý vì nó trông không phù hợp với cô. Đúng lúc đó, Kudo đến và báo đã tìm được một căn hộ có vẻ tốt ở tòa nhà Nam Đằng, tầng 2, lại là căn góc và có vẻ hợp với yêu cầu của Tiểu Hắc. Tiểu Hắc nhảy cẫng lên vui sướng. Ba người cùng nhau đến xem căn hộ ở tòa nhà Nam Đằng. Căn hộ trống không, tường sơn màu vàng nhạt đã cũ, sàn nhà lát gạch hoa văn đơn giản. Kugizai mở cửa sổ lớn ở cuối phòng. Bên ngoài là một khoảng sân thượng nhỏ nhìn xuống một khu đất trống bên dưới, nơi có một mảnh vườn trồng đầy hoa hướng dương và xa hơn là những tòa nhà san sát của Cửu Long. Kugizai cảm thấy rất bại khi cô giới thiệu 7 căn phòng nhưng cô bé không thích, nhưng anh chỉ cần một là được rồi. Kudo giải thích rằng một căn phòng dù có vẻ tầm thường nhưng khi có người ở, nó sẽ mang màu sắc của người đó. Anh cho rằng những căn hộ mà Kugizai tìm đều rất tốt, chỉ là có thể không hợp với Tiểu Hắc mà thôi. Khi đang thanh toán tại một quầy hàng ven đường, cô làm rơi đồng xu xuống đất. Một người đàn ông lạ mặt đeo mặt nạ đã nhặt giúp cô. Kugizai ngẩng lên, ngạc nhiên nhìn người đàn ông kỳ lạ. Anh ta cầm đồng xu, ngắm nghía nó rồi trả lại cho Kugizai. Ánh mắt anh ta qua chiếc mặt nạ nhìn cô đầy dò xét. Kugizai cảm ơn và có chút bối rối trước sự xuất hiện đường đột này. Người đàn ông không nói gì, chỉ khẽ cúi đầu chào rồi lặng lẽ rời đi, để lại Kugizai với cảm giác khó hiểu. Chuyển cảnh, hai người giúp việc trẻ tuổi đang đẩy xe đi qua hành lang bên ngoài. Họ thì thầm về một bài báo gần đây tiết lộ bí mật động trời. Viện trưởng Hibinima, người luôn tỏ ra đạo mạo, thực chất là con trai của một người tình và được nhận nuôi. Họ còn bàn tán về bức chân dung gia đình trong dinh thự Hibinima, nơi cậu bé trong tranh trông rất giống nhưng lại không phải viện trưởng. Hiện tại Hibinima đang vui vẻ bên cạnh người đàn ông tóc xanh và đang nói chuyện với Kugizai và còn bàn tính về kế hoạch mờ ám của họ dành cho Kugizai nữa. Ít lâu sau, khi Kugizai đang đứng trên sân thượng của một tòa nhà, nhìn xuống khu vườn hoa hướng dương bên dưới, người đàn ông đeo mặt nạ lại xuất hiện. Lần này, anh ta không đeo mặt nạ nữa, để lộ khuôn mặt thanh tú với đôi mắt xinh lục và mái tóc dài đặc trưng. Anh ta lên tiếng chào Kugizai. Cô giật mình quay lại, nhận ra người đã nhặt đồng xu giúp mình hôm trước. Anh ta mỉm cười nhẹ, nói rằng anh biết cô. Kugizai ngạc nhiên, hỏi làm sao anh biết cô. Người đàn ông tự giới thiệu tên mình là Gwen, từng là nhân viên pha chế tại quán Kim Ngư Trà Quán nhưng đã nghỉ việc khoảng 2 tuần trước. Anh nói rằng anh biết Kugizai Zeko, nhưng người Kugizai Zeko mà anh biết không phải là cô gái đang đứng trước mặt anh đây. Anh nhìn thẳng vào mắt Kugizai, khẳng định rằng anh hoàn toàn không biết cô là ai. Anh còn đề cập đến Hibinima, nói rằng anh ta đã gặp Kudo và biết về mối quan hệ giữa Kudo và Kugizai, nhưng Kugizai Zeko mà anh quen biết đã không còn trên cõi đời này nữa. Gwen còn chỉ ra sự khác biệt tinh tế nhưng rõ ràng, như nốt ruồi trên mắt Kugizai hiện tại, điều mà Kugizai Zeko anh biết không có.
Anh ta tỏ ra không hài lòng, cảm giác như ký ức quý giá của mình về người bạn cũ đang bị một kẻ lạ mặt chiếm đoạt. Nghe những lời của Gwen, Kugizay chết lặng, mọi thứ vỡ òa trong tâm trí cô. Những mảnh ghép rời rạc về cảm giác hoài niệm kỳ lạ, những lời nói ẩn ý của Hibinim, sự tồn tại của Kugizay, và giờ là lời khẳng định từ Gwen đến tất cả đều chỉ về một sự thật đau lòng. Cô không phải là Kugizay Zeko. Cô chỉ là một bản sao, một sự thay thế, đang sống cuộc đời của người khác. Gwen nói thêm rằng anh sẽ sớm đến gặp Kudo để nói chuyện và nhờ Kugizay chuyển lời. Nói xong, anh quay lưng bỏ đi, để lại Kugizay đứng một mình trên sân thượng, trái tim tan nát. Cô nhận ra rằng cuộc sống, ký ức, thậm chí cả tình cảm cô dành cho Kudo, tất cả đều có thể chỉ là vay mượn. Cô cúi đầu, cảm giác tuyệt vọng và lạc lõng bao trùm. Sau một hồi trấn tĩnh, Kugizay quay trở lại văn phòng bất động sản Cửu Long. Kudo đang ngồi trước máy tính, có vẻ mệt mỏi và ngủ gục trên bàn. Bên cạnh anh là bông hoa hướng dương đã héo rũ cắm trong lọ. Kugizay lặng lẽ đến bên cạnh, đặt bông hoa hướng dương héo vào thùng rác. Kudo ngẩng đầu dậy ngáp dài. Kugizay nhìn anh, ánh mắt phức tạp. Cô biết mình cần phải nói chuyện với Kudo, nhưng bắt đầu từ đâu và nói những gì thì cô hoàn toàn không biết. Kudo sững sờ. Kugizay giải thích rằng cô không biết mình đến Cửu Long từ bao giờ, sống trong căn hộ đó từ khi nào, làm việc ở đây từ lúc nào. Ngay cả những thói quen của bản thân, cô cũng cảm thấy như là đồ đi mượn. Nhưng cô khẳng định vẫn có những thứ là của riêng mình. Chiếc bể cá cô tự chọn, món gà sốt chanh cổ thích, và cả tình cảm cô dành cho Kudo. Cô nghẹn ngào nói rằng những cảm xúc đó không phải là sự nhầm lẫn. Cô nhìn Kudo, trong mắt ánh lên sự tha thiết, hỏi rằng liệu có ai vì nhầm lẫn mà lại dõi theo một người, muốn được người đó công nhận, cảm thấy nghẹn lòng hay muốn được chạm vào người đó không? Cô bật khóc nức nở, nói rằng Kudo thấy vậy, lo lắng hỏi cô có sao không? Kugizay cố gắng kìm nén cảm xúc, nhưng nước mắt vẫn lăn dài trên má. Tại một quán ăn nhỏ, Kugizay Zeko xin lỗi Kudo Hagimi vì bữa tiệc chào mừng anh bị trễ mất 2 tháng và chỉ có 2 người họ tham dự, do chi nhánh trưởng luôn về đúng giờ. Kudo tỏ ra không phiền lòng. Kugizay mời Kudo ăn món tôm đặc biệt của quán. Kudo nhắc đến việc những người chơi mặt trực hôm đó bàn tán về kế hoạch phá rỡ Kowloon. Kugizay giải thích rằng Kowloon thực chất đã từng bị phá hủy vào năm 1994. Kudo ngạc nhiên hỏi vậy Kowloon hiện tại là gì? Kugizay cho biết tên chính thức của nó là đệ nhị Kowloon tối thượng, được xây dựng lại một cách bất hợp pháp sau khi bị phá rỡ. Kudo thắc mắc tại sao lại phải xây lại một nơi đi ngược thời đại và thực sự không cần thiết. Kugizay đưa ra giả thuyết rằng có lẽ mọi người trong thâm tâm đều muốn quay về nơi đó, vì nỗi nhớ nhung, nên dù muốn xóa bỏ cũng không thể. Cô ấy nói xong liền tỏ ra hơi mơ màng. Kudo lo lắng hỏi Kugizay có ổn không. Kugizay chợt nhớ ra Kudo có một quán quen và rủ anh đến đó uống tiếp. Kudo kiên quyết từ chối, viện lý do quán xa, Kugizay đã uống quá nhiều và lê vân khách quen của anh ở đó còn thấp. Đúng lúc này, giày áo của Kugizay bị tuột. Kudo bối rối chỉ cho cô. Kugizay cười và chỉnh lại, bảo Kudo đừng để ý. Kudo nhắc cô nên chú ý hơn. Kugizay chợt nhớ lại lần cô nói Kudo là mẫu người được người lớn tuổi yêu quý và nhìn anh đầy ẩn ý. Cô kéo cà vạt của Kudo và chủ động hôn anh. Sáng hôm sau, Kugizay tỉnh dậy trong một căn phòng lạ. Kudo ngồi gần đó và chào cô. Kugizay ngơ ngác hỏi đây là đâu. Kudo trả lời là nhà anh. Anh giải thích rằng tối qua cô đã bất tỉnh trên sân thượng và ngủ li bì từ đó đến giờ. Anh hỏi có phải cô đã thức khuya không? Kugizay thừa nhận mình thiếu ngủ. Kudo đề nghị kể cho cô nghe về Kugizay Zeko mà anh biết. Kugizay nhìn thẳng vào mắt anh, trong đầu vang lên suy nghĩ không được nghe, rồi cô kiên quyết từ chối, không cần ạ. Kudo ngạc nhiên hỏi lại cô có chắc không? Cô vẫn giữ nguyên quyết định. Kudo nói rằng anh phải đi làm, khuyên cô nên về nhà nghỉ ngơi và anh sẽ nói khéo với chi nhánh trưởng giúp cô. Kugizay chợt nhận ra mình không mang chìa khóa nhà. Kudo liền đưa cho cô một chiếc chìa khóa dự phòng của căn hộ của cô, đồng thời hỏi lại lần nữa rằng cô thật sự không muốn biết tại sao anh lại giữ nó sao. Kugizay vẫn từ chối. Kudo đành chỉ chỗ để chìa khóa dự phòng nhà anh trên bàn và dặn cô khi nào về thì bỏ nó vào hòm thư. Anh rời đi, Kugizay ngồi lại trên giường, tay cầm chiếc chìa khóa có móc hình quân mặt trược. Tại một con phố ở Kowloon, Gwen và một người đàn ông khác tên Milky đang đi dạo trong trang phục cải trang có phần kỳ lạ. Milky thắc mắc về bộ đồ, Gwen giải thích đó là đồ cải trang. Gwen dặn Milky không được đi một mình trong Kowloon vì sợ cô có thể gặp phải bản sao của Gwen, người có thể sẽ tán tỉnh cô, dựa trên logic rằng bản sao của Kugizay thích Kudo thật. Milky lại thấy tò mò liệu bản sao của Gwen có hứng thú với mình không, cho rằng càng nhiều mẫu thì càng tốt. Họ dừng lại trước quán trà quán cá vàng. Gwen nhận xét bên ngoài vẫn giống như xưa. Họ đi ra con hẻm phía sau để kiểm tra. Gwen thất vọng xác nhận rằng cái chuồng nhỏ anh từng làm cho mèo hoang trú mưa đã biến mất không dấu vết. Anh khẳng định Kowloon này không phải là Kowloon mà anh từng biết. Milky chỉ ra những điểm khác biệt khác. Họ nhìn thấy những lọ thuốc nhỏ mắt hiệu quận được bày bán như hàng mới, nhưng Milky nhận ra đó là sản phẩm của công ty họ đã ra mắt 3 năm trước. Milky cố gắng lý giải rằng có thể do vấn đề vận chuyển ở Kowloon, nhưng Gwen vẫn cảm thấy nơi này trông tồi tàn hơn so với ký ức của anh. Anh còn nói thêm rằng Kugizay Zeko hiện tại thậm chí còn có nốt ruồi ở đúng vị trí dưới mắt trải giống hệt người cũ. Milky kinh ngạc chỉ ra rằng nốt ruồi không thể được tái tạo trên các bản sao.
Vậy thì cô ấy là... Đến Milky bỏ lửng câu nói, cô tỏ ra thích thú một cách kỳ lạ trước tình huống này, một người giống hệt người cô đâu yêu về ngoại hình, giọng nói, thân nhiệt, lại còn tỏ ra có tình cảm với anh, nhưng hoàn toàn không có ký ức chung. Milky tự hỏi đó hẳn là một sự tuyệt vọng đến mức nào đối với cô đâu. Trong căn hộ của mình, cô Gizay đang ăn tối cùng một người bạn gái tóc vàng tên Dương Minh. Dương Minh khen ngợi chỗ làm mới công việc may và do Tiểu Hắc giới thiệu vì không có định mức, lại có tiền làm thêm giờ. Thấy cô Gizay trông có vẻ sảng khoái, Dương Minh hỏi có chuyện gì vui không? Cô Gizay giải thích rằng cô và cô Gizabi người giống hệt cô là hai người khác nhau và cô Gizabi đã qua đời. Dương Minh giật mình sợ hãi, nhận ra căn phòng này từng là của người đã chết. Cô Gizay xác nhận cô đâu cũng có vẻ biết chuyện nhưng cô đã không hỏi chi tiết vì sợ rằng việc biết sự thật sẽ khiến bản thân cô tan biến. Cô nói với Dương Minh rằng mình đã quyết định trở thành con người tuyệt đối của chính mình, nghĩa là tin tưởng vào bản thân và tiến về phía trước, chấp nhận những hành động trong quá khứ nếu chúng thực sự là điều cô muốn làm vào thời điểm đó, dù chỉ trong khoảnh khắc. Dương Minh khen ngợi suy nghĩ đó rất tuyệt vời, nhưng cũng chỉ ra những bí ẩn vẫn còn đó. Tại sao lại giống hệt nhau dù là người khác? Tại sao mất trí nhớ? Cô Gizay đến từ đâu? Cô Gizay nhớ lại lời Hibinema nói rằng nét nhăn của cô trông như thể đã có từ đầu. Cô cũng thấy lạ khi mình biết rõ mọi thứ trong phòng dù không nhớ đã chuyển đến từ bao giờ. Cảm giác như thể cô được tạo ra để phù hợp với cuộc đời của cô Gizay. Dương Minh tự hỏi liệu cô Gizay có phải là bản sao clone không? Cô nhớ lại một bài đăng trên mạng này đã bị xóa nói về kế hoạch Kenateler và nghiên cứu về clone, gọi chúng là Skonian. Cô Gizay nghe thấy cụm từ đá nhân tạo, kim cương giả thì có chút buồn bã, tự hỏi liệu một kẻ giả mạo mong muốn trở thành thật có phải là quá tham vọng không? Dương Minh bảo cô Gizay lại gần và chỉ vào chiếc khuyên tai Skonian đáng lấp lánh của mình. Dương Minh nói, Skonian đúng là đá giả được tạo ra dựa trên kim cương, nhưng cô thích nó. Có lẽ vì bản thân Dương Minh đã phẫu thuật thẩm mỹ toàn thân nên cô cảm thấy đồng cảm. Cô thấy được sự dũng cảm từ việc đá nhân tạo cũng có thể tỏa sáng rực rỡ như vậy. Dương Minh nhắn nhủ cô Gizay rằng, dù nhiều người cho rằng đồ giả mãi chỉ là đồ giả, nhưng cũng có những người như cô, cảm nhận được ánh sáng chân thật từ sự lấp lánh của đồ giả. Cô Gizay cảm động, cảm ơn Dương Minh. Hôm sau tại nơi làm việc, cô Gizay chào cô đầu với vẻ mặt tươi tắn. Cô nói rằng mình đã khỏe hơn sau khi gặp Dương Minh và họ sẽ cùng đi ăn trưa. Cô đầu nhìn theo họ rời đi. Sau bữa trưa, cô Gizay và Dương Minh vừa đi vừa nói chuyện về quán ăn và kế hoạch tổ chức tiệc mừng nhà mới cho Tiểu Hắc trên sân thượng. Cô đâu vô tình thấy họ và vội nấp đi. Dương Minh lại đề nghị cô Gizay chuyển nhà, vứt bỏ đồ đạc cũ để bắt đầu lại từ đầu, tạo ra căn phòng của riêng cô Gizay chứ không phải dùng đồ thừa của cô Gizay. Cô Gizay từ chối, nói rằng cô muốn giữ nguyên căn phòng đó, xem nó như một mảnh vỡ của cô Gizay. Cô sợ rằng nếu vứt bỏ mọi thứ, sự tồn tại của cô Gizay sẽ hoàn toàn biến mất khỏi thế giới này, một nỗi sợ mà cô phần nào thấu hiểu. Dương Minh tỏ ra không đồng tình. Sau đó, cô Gizay gặp lại cô đâu và mời anh đến dự tiệc của Tiểu Hắc cùng cô, Tiểu Hắc và Dương Minh. Cô đâu ban đầu từ chối, bảo họ cứ vui vẻ với nhau. Cô Gizay nói cô đã đoán trước được điều này. Tuy nhiên, cô đâu lại đổi ý một chút, nói rằng anh sẽ đến dự phần nâng cốc chúc mừng Kanpa Wasatyazu yêu và đưa cho cô Gizay một khoản tiền khá lớn như một dịch vụ đặc biệt. Cô Gizay vui vẻ nhận lấy, nói rằng số tiền này đủ để chuẩn bị một bữa tiệc thính soạn. Cô đâu thoáng giật mình nhớ ra mình đang cần giữ bí mật. Cô Gizay cảm ơn anh. Buổi tiệc diễn ra trên sân thượng. Tiểu Hắc nâng cốc chúc mừng nhà mới cùng cô Gizay, Dương Minh và cả cô đâu. Mọi người đang vui vẻ thì Dương Minh lại tiếp tục chủ đề chuyển nhà với cô Gizay, thậm chí còn tìm sẵn vài căn hộ phù hợp. Cô đâu được hỏi ý kiến, anh chỉ nói một cách trung lập rằng nếu cô Gizay không thích căn phòng hiện tại thì nên chuyển đi. Cô Gizay bực bội nhắc lại rằng cô không hề ghét nó và sẽ không chuyển đi. Sau bữa tiệc, cô đâu và cô Gizay cùng nhau dọn dẹp và đi đổ rác. Cô đâu đề nghị nghỉ hút thuốc một lát. Cô Gizay hỏi xin anh một điếu vì cô đã hết. Cô đâu tiếc nuối nói đó là điều cuối cùng của anh. Cô Gizay đành bảo anh cứ tự nhiên hút. Cô ngước nhìn bầu trời đêm và nhận ra hôm nay là ngày trăng tròn rất sáng. Cô chợt nhớ đến chuyện Hibinema muốn mở thêm phòng khám ở Kowloon và hỏi cô đâu có biết tiến triển thế nào không. Vô tình nhắc lại ngày Hibinema hôn cô tại nhà cô đâu. Nghe vậy, cô đâu bất ngờ giữ lấy tay cô Gizay, đẩy cô vào tường, nói rằng cô quá sơ hở. Anh thổi khói thuốc về phía cô Gizay. Sau đó, anh nhìn lên Genatella và tự hỏi thử ánh sáng nào khiến nó tỏa sáng như vậy. Cô Gizay đáp rằng có lẽ đó là nhờ sự kỳ vọng của mọi người đặt vào nó. Một ngày khác, cô đâu đang chơi mặt trượt cùng mấy ông già thì cô Gizay đến. Cô nói hôm nay Dương Minh nghỉ nên muốn rủ cô đâu đi lễ hội thứ tư Suyosa. Cô Gizay để ý thấy Chin đến San, một người chơi mặt trượt quen thuộc, không có mặt. Mọi người cho biết ông ấy vắng mặt không lý do. Ngay lúc đó tại văn phòng Hibinium, Chin San đang ngồi trên ghế và được báo đến đây để khám sức khỏe. Milky đang nói chuyện với một người đang có mặt tại Cửu Long và xuất hiện thêm một Chin San khác đang có mặt tại đây và sắp sửa đi vào Cửu Long. Bất ngờ Chin San tại văn phòng bất ngờ biến mất đầy bí ẩn. Trong văn phòng của Hibinium, Milky báo cáo với Gwen. Anh nói rằng họ lại quay về vạch xuất phát trong việc tìm hiểu nguồn gốc của cô Gizay, nhưng có lẽ bản sao của Gwen không còn tồn tại nữa. Gwen thở phào nhẹ nhõm. Milky cho biết đang liên hệ với Ozaichi đến San ở Nhật Bản để hỏi về Kudo Hagimi. Sau đó, cô Gizay đột ngột hỏi Kudo về nguyên nhân cái chết của cô Gizay Zeko. Kudo lảng tránh, nói,
Về thôi, cô đâu lại bày tỏ sự lo lắng cho Chin đến San vì ông sống một mình, lẩm bẩm rằng con người chết đi thật dễ dàng. Cô Gizay nghe vậy có vẻ suy tư. Cô đâu đột ngột hỏi cô Gizay biết được bao nhiêu chuyện. Cô Gizay đáp rằng cô biết cô ấy cô Gizay Bi không còn trên đời này nữa. Cô đâu ngạc nhiên hỏi ai đã nói cho cô biết. Cô Gizay trả lời đó là Gwen, người ở trà quán cá vàng. Cô đâu sửng sốt khi biết cô Gizay đã gặp Gwen. Cô Gizay xác nhận họ tình cờ gặp nhau cách đây không lâu và nghe được chuyện đó từ Gwen. Cô đâu che mặt, lẩm bẩm thì ra là vậy. Cô đâu đột ngột thú nhận. Cô Gizay dê câu là do tôi giết. Gương mặt anh ta tỏ ra phức tạp khó hiểu. Cô đau đột ngột nói với Zeko một câu gây sốc trong con hẻm tối. Cô ghi dây Zeko là do tôi giết. Anh hỏi Zeko sẽ làm gì nếu đó là sự thật. Zeko sững sờ và bối rối, hỏi cô đâu đang nói gì vậy. Cô đâu cười lớn, cho rằng đó chỉ là một trò đùa, nhưng khẳng định việc cô ghi dây Zeko không còn trên cõi đời này là sự thật. Zeko dù đỏ mặt, nói rằng đó là điều cô không muốn quên. Cô xin lỗi vì đã nói những lời như thể mình hiểu rõ. Cô đau lạnh lùng bảo vệ thôi rồi quay lưng bỏ đi. Trong căn hộ, Dương Minh tỏ ra tức giận, cho rằng Cú Đấu chắc chắn đã làm điều đó, vì tình yêu và thù hận chỉ cách nhau một sợi tóc và không thể đánh giá con người qua vẻ bề ngoài, đặc biệt là ở Cửu Long đầy rẫy những kẻ có quá khứ phức tạp. Cô còn cho rằng việc Cú Đấu tự nói ra giống như kiểu tội phạm quay lại hiện trường. Tuy nhiên, Jacob bênh vực Cú Đấu, nói anh không phải người như vậy. Cô nhớ lại vẻ mặt của Cú Đấu lúc đó, một vẻ mặt cô đã từng thấy trước đây khi Cú Đấu nhìn thấy chiếc bông tai của Cookie JB. Jacob thầm nghĩ, đó là gương mặt của Cú Đấu mà chỉ mình cô biết. Dù nhận ra sự vui mừng trong hoàn cảnh này là kỳ lạ, Jacob vẫn muốn tìm hiểu về con người cô đâu mà không ai biết, kể cả Cookie JB, cho dù sự thật có đáng sợ đến đâu. Ngày hôm sau, tại căn hộ, Jacob đang nằm dài trên giường đọc sách. Cô tìm thấy những cuốn tiểu thuyết trinh thám của Cookie JB trên giá sách và lấy một cuốn ra đọc. Nội dung sách mô tả cảnh một người đàn ông tiếp cận một người phụ nữ đang cười, với ý nghĩ đen tối muốn giam giữ khoảnh khắc đó mãi mãi. Jacob đọc xong tập thượng và thấy có một chiếc hộp trên giá sách. Cô mở ra và tìm thấy một chiếc nhẫn kim cương lấp lánh, có vẻ là hàng thật. Đúng lúc đó, một cơn động đất nhẹ xảy ra. Sáng hôm sau tại văn phòng, Jacob và cô đâu đều có vẻ mệt mỏi vì thiếu ngủ. Jacob kể rằng cô đã thức khuya đọc sách trinh thám và muốn tìm đọc tập hạ vì rất tò mò diễn biến tiếp theo. Cô hỏi cô đâu có biết hiệu sách nào ở Cửu Long bán sách tiếng Nhật không? Cô đâu biết một tiệm, và mặc dù Dương Minh tỏ ý không muốn đi cùng cô đâu, cuối cùng cả ba cùng đến hiệu sách đó. Cô đâu còn cẩn thận nhắc Jacob mang ông vì được ống ở Cửu Long cũ kỹ, không biết thứ gì sẽ rơi từ trên xuống. Họ đến một hiệu sách cũ kỹ, nơi Tiểu Hắc đang làm thêm. Jacob vui mừng tìm thấy tập hạ của cuốn tiểu thuyết, nhưng trời chiêu thay, các trang sách bị lỗi in, chứ lộn xộn không thể đọc được. Cô đâu nói rằng anh đã đọc cuốn đó và thấy nó nhàm chán, định tiết lộ cái kết và hung thủ nhưng Jacob lập tức ngăn lại, khẳng định muốn tự mình đọc và đánh giá. Cô quyết tâm sẽ tìm một bản khác có thể đọc được. Dương Minh ủng hộ Jacob. Không mua được cuốn sách mình muốn, Jacob chọn một cuốn cẩm nang du lịch thế giới cũ có nhiều hình ảnh. Cô đâu tỏ ra nghi ngờ vì Jacob dường như chỉ quan tâm đến Cửu Long, nhưng Dương Minh nói không sao và Jacob cũng mặc kệ lời cô đâu. Tại một quán ăn, Dương Minh nhận xét Jacob có vẻ nhân từ với Cookie JB, dù là tình địch. Jacob giải thích rằng cô chỉ đơn thuần muốn biết Cookie JB là người như thế nào. Cô muốn tự mình tìm hiểu mọi thứ về bản thân, về Cookie JB và về cô đâu. Dương Minh gọi Jacob là kẻ tham lam, nhưng Jacob đáp lại rằng sống chính là phải tham lam như vậy. Trong một tòa nhà sang trọng khác, hai người hầu gái đang nói chuyện, nhận xét rằng Milky gần đây trông hiền dịu và tính cách cũng ôn hòa hơn, có lẽ là nhờ sự xuất hiện của Gwen. Gwen vẫy tay chào tạm biệt Milky đang bước vào thang máy để đi xem show. Chương trình TV Beauty, giải quyết nỗi lo, trước và sau đang phát sóng, với khách mời là bác sĩ Hibinima Milky, một phụ nữ muốn thay đổi ngoại hình để trông dịu dàng hơn. Milky đề xuất các phẫu thuật thẩm mỹ như cắt mí, chỉnh mắt xếch gọt hàm. Tuy nhiên, khi người phụ nữ hỏi về việc chỉnh khóe miệng bị trễ xuống, Milky hỏi cô có thích chó không? Khi người phụ nữ mỉm cười khi nghĩ về chó, Milky nói rằng nụ cười đó rất đẹp và để thay đổi biểu cảm, trái tim mới là yếu tố quan trọng nhất, hiệu quả hơn cả phẫu thuật. Một khách mời khác, Sun, phản bác, cho rằng đó chỉ là lời nói sáo rỗng của người may mắn có ngoại hình đẹp sẵn và gọi Milky là chủ tịch thế hệ thứ hai, kẻ được thừa hưởng mọi thứ từ cha mẹ nên mới nói được những lời dễ nghe như vậy. Milky đáp lại rằng không phải lúc nào được cho đi cũng là may mắn, đôi khi việc được cho đi cũng đồng nghĩa với việc bị tước đoạt thứ gì đó. Cuộc tranh luận bị cắt ngang bởi quảng cáo bàn chải đánh răng của dược phẩm Hibinium. Gwen đang xem TV cùng hai hầu gái, chế nhạo, hỏi ai nói Milky đã hiền đi rồi. Tại một quán ăn, Dương Minh nói cô đồng tình với Milky về việc được cho đi đồng nghĩa với bị tước đoạt. Jacob hỏi ý cô là gì? Dương Minh giải thích rằng việc phải sống một cuộc đời do người khác sắp đặt chính là bị tước đoạt đi cuộc sống vốn có của bản thân. Dương Minh rõ ràng đang ám chỉ mối quan hệ phức tạp giữa Jacob và Cookie JB. Jacob tỏ ra hơi bối rối. Đúng lúc đó, bà chủ quán ăn mời họ đi xem lại một bộ phim cũ nổi tiếng có sự tham gia của nữ diễn viên Yang Lee. Jacob khen nữ diễn viên xinh đẹp, còn Dương Minh lại tỏ ra khó chịu và từ chối đi xem. Sau khi xem phim về, Jacob hào hứng kể lại cho Dương Minh về bộ phim và nữ diễn viên Yang Lee. Cô nói trong phim có nhiều trang phục giống kiểu Dương Minh thích.
Dương Minh nhìn thấy một mảnh vải có họa tiết giống vỏ sò và nói đó là thứ cô thích. Jacob ngạc nhiên vì Dương Minh không đi xem phim mà lại quan tâm đến họa tiết. Dương Minh đột nhiên tỏ ra tức giận, hỏi Jacob sao không đi điều tra về cô Gijabi đi, có sợ sự tồn tại của chính mình cũng bị xóa nhòa như cô Gijabi không? Dương Minh nói cô luôn cảm thấy sợ hãi và cho rằng Jacob không có quá khứ nên mới có thể thản nhiên như vậy. Jacob cố gắng hỏi han nhưng Dương Minh gạt đi, nói Jacob không thể hiểu được. Dương Minh chạy ra ngoài, lao vào những con hẻm tối tăm của Cửu Long, bị ám ảnh bởi quá khứ. Cô nhớ lại thời thơ ấu, khi mẹ cô nữ diễn viên Yang Lee ép cô phải làm tóc, đeo bông tai giống hệt bà để trông giống bà hơn trong buổi chụp hình. Dù Dương Minh thích đôi bông tai ban đầu hơn, nhưng vì mẹ nói đôi kia đẹp hơn nên cô đành chấp nhận. Cô còn thấy bản thân mình đang dần bị tước đoạt. Jacob nhắn tin cho Dương Minh nhưng không thấy hồi âm. Cô nhớ lại những lời Dương Minh nói về việc phân biệt thật giả, về việc bị tước đoạt khi được cho đi. Jacob tự hỏi mình, người không có ký ức về quá khứ, làm sao hiểu được nỗi khổ của Dương Minh và có thể cho Dương Minh điều gì. Cô tìm đến cô đâu để xin lời khuyên. Cô hỏi liệu việc muốn cho đi thứ gì đó cho người đang cảm thấy bị tước đoạt có phiền phức không? Cô đâu trả lời rằng có lẽ không, tùy thuộc vào thứ cho đi là gì. Jacob bối rối vì không biết mình có thể cho gì khi không hiểu cảm giác bị tước đoạt. Cô đâu thẳng thắn nói Jacob có những lúc như vậy, và nếu không hiểu thì nghĩ cũng vô ích, cứ đến gặp trực tiếp và nói chuyện thì hơn. Jacob nghe lời cô đâu, mua bánh tát trứng và đến gõ cửa nhà Dương Minh. Dương Minh trả lời qua cửa, nói không thể gặp vì trông cô không giống Dương Minh mà Jacob biết. Jacob hỏi ý cô là gì? Dương Minh thú nhận rằng hình ảnh một Dương Minh tươi sáng, tự tin, thẳng thắn mà Jacob biết thực ra chỉ là giả dối. Con người thật của cô là một kẻ yếu đuối, thiếu tự tin, luôn phải nhìn sắc mặt cha mẹ, đến nỗi không dám nói thích những gì mình thực sự thích. Jacob đáp rằng nếu Dương Minh nói vậy thì chắc là đúng, cô đã hiểu lầm. Nhưng Jacob nói thêm, điều cô nhìn thấy không phải là sự giả dối, mà là một Dương Minh đang cố gắng biến hình ảnh giả dối đó thành sự thật, đang nỗ lực để trở thành con người mình mong muốn. Jacob khẳng định cô không coi đó là giả dối. Cô nhắc lại những lời Dương Minh từng nói về con người tuyệt đối của tôi và việc cảm nhận được ánh sáng thật sự trong ánh sáng giả tạo. Jacob hỏi liệu những lời đó có phải cũng là dối trá không? Dương Minh, xúc động qua cánh cửa, khẳng định đó không phải lời nói dối và cô cũng sẽ trở thành con người tuyệt đối của tôi. Jacob sau đó quay lại, nói rằng cô đã tìm thấy một tiệm bán bông tai và muốn biết Dương Minh thích đôi nào. Dương Minh ngập ngừng chọn một đôi bông tai hình vỏ sò. Jacob khen đôi đó dễ thương và hợp với Dương Minh. Cô nói sẽ đi mua ngay. Dương Minh nhận ra, đó chính là sở thích của tôi. Jacob mỉm cười, quay đi mua đôi bông tai mà chính Dương Minh đã chọn. Một đoạn hồi tưởng hiện ra, cô đâu lần đầu gặp Cookie Jay Jacob tại quán trà Kim Ngư trà quán. Gwen, người dẫn cô đâu đến, giới thiệu họ với nhau. Cô đâu và Cookie Jay có vẻ khá hợp nhau. Cookie Jay nhận xét cô đâu hút thuốc trông rất ngon miệng và nói rằng dưa hấu và thuốc lá là thói quen của cô. Khi cô đâu nói không biết mình có thói quen gì không, Cookie Jay đề nghị sẽ tìm ra và nói cho anh biết. Sau khi Cookie Jay rời đi để xem nhà, Gwen khen Cookie Jay là một phụ nữ tốt và có vẻ rất thích cô đâu. Tập phim kết thúc với cảnh Gwen vừa xuống taxi, một mình đứng giữa Cửu Long đầy bụi bặm và hỗn loạn, có vẻ ngỡ ngàng trước khung cảnh nơi đây, tự hỏi liệu nơi này có thực sự là nơi đáng để đến. Yuki tham gia khá vô bổ, nhưng mối quan hệ với đài truyền hình cũng cần thiết. Đáp lại, Milky khẳng định không phải vì lý do đó mà anh ta tham gia. Hibinemer khiển trách Milky về thái độ và cách cư xử, cho rằng nó không xứng với một người nhà Hibinemer quá tầm thường. Milky ngoan ngoãn xin lỗi và hứa sẽ cẩn thận hơn. Hibinemer chìa tay ra, gọi tên Milky và bảo cậu đến gần hơn. Milky tiến lại, quỳ xuống và nắm lấy tay cha mình. Hibinemer hỏi về tiến triển của vụ Senateza và Sarkonian. Milky đáp rằng thông tin đang được sắp xếp và chưa đến giai đoạn có thể báo cáo. Hibinemer cảnh báo nếu kế hoạch của Milky thất bại, ông cũng có suy tính riêng và không nên coi thường ông chỉ như một lão già cô đơn. Ông cũng bóng gió về việc Milky có thể tạo ra các bản sao chính thống mà không cần đến Sarkonian, ám chỉ Milky đã có sẵn vật chứa. Cuối cùng, Hibinemer chuyển chủ đề, hỏi về con chó mà Milky mới nuôi gần đây. Cảnh chuyển đến căn hộ của Milky, nơi Gwen vui vẻ chào đón cậu trở về. Hai người ôm nhau thân mật. Gwen hỏi han về chuyến đi của Milky đến nhà chính, tỏ vẻ quan tâm. Sáng hôm sau, Gwen bước ra khỏi phòng ngủ, ngáp dài và bất ngờ khi thấy hai cô hầu gái đang đứng chờ. Cùng lúc đó, Milky đang nói chuyện điện thoại trong phòng khách nhìn ra thành phố. Gwen ngạc nhiên khi Milky vẫn còn ở đó. Milky giải thích rằng anh quên mất hóa đơn điện tử và đề nghị cấp lại. Gwen tỏ ra tức giận, gạt mạnh chiếc điện thoại của Milky xuống đất và chất vấn về cuộc gặp với cha cậu. Milky lạnh lùng đáp rằng chuyện đó không liên quan đến Gwen. Gwen cố gắng níu kéo, nói rằng cuộc sống báo thù không phải là cuộc đời thực sự của Milky và van xin cậu hãy chọn mình, hứa sẽ đi cùng Milky đến bất cứ đâu. Milky đáp lại rằng những lời hứa đó chỉ khiến cậu không thể đi đâu được nữa. Gwen ôm chầm lấy Milky và hôn cậu một cách mãnh liệt. Milky cắn vào môi Gwen rồi đẩy anh ra, vẻ mặt giận dữ. Cậu cởi áo, để lộ hình xăm con rắn lớn trên lưng. Milky hét lên bảo Gwen cút đi, nhưng khi Gwen quay lưng bước đi, Milky lại nói lời yêu thương với anh. Gwen rời đi, lòng chịu nặng suy nghĩ về câu nói không thể đi đâu được nữa của Milky. Cảnh phim chuyển sang hồi tưởng tại quán trà, nơi Gwen đang làm bartender. Kudo và Cookie Jay Jacob đang ngồi đối diện nhau. Kudo hỏi Jacob có thích cá vàng không, vì thấy cô hay nhìn chúng.
Jacob phủ nhận, nói rằng cô không nuôi bất kỳ sinh vật nào vì điều đó sẽ khiến cô không thể đi đâu được. Kudo đưa cho Jacob tập 2 của một cuốn tiểu thuyết trinh thám, nói rằng anh cũng tò mò về diễn biến tiếp theo. Jacob từ chối nhận, giải thích rằng cô không muốn đọc tiếp vì nếu phần sau không hay bằng phần đầu, cô sẽ thất vọng. Cô thích giữ nguyên trạng thái hiện tại, không muốn thay đổi hay hối tiếc. Kudo cười, cho rằng dù có thua cuộc cũng không hối tiếc, đó mới là cuộc sống. Jacob mỉm cười, nói rằng cô thích điểm đó ở Kudo. Nguyên lặng lẽ quan sát họ từ quầy quán bar. Một tờ báo đặt trên bàn có dòng tít lớn về việc Cửu Long trại thành sẽ bị phá rỡ. Quyền thắc mắc về kế hoạch tương lai của Kudo và Jacob. Kudo cho biết họ đang chờ chỉ thị từ công ty, có thể sẽ về Nhật hoặc chuyển đến chi nhánh Hồng Kông. Quyền nói rằng anh vốn là kẻ lang thang nên sẽ tiếp tục cuộc sống tạm bợ ở Hồng Kông. Kudo đứng dậy, nói rằng anh có hẹn với Tiểu Hắc và sẽ quay lại sau. Sau khi Kudo rời đi, Quyền dọn dẹp bàn, thấy cuốn sách Jacob để lại. Anh hỏi liệu cô có thực sự không đọc không? Jacob đáp rằng câu chuyện của cô không có kết thúc, cũng không có sự tiếp nối. Hiện tại Gwen, trong vai một người giao hàng, đến một cửa hàng tên Neckermarkeving Bobwing. Dương Minh mở cửa và ngay lập tức bị vẻ ngoài của Gwen thu hút. Cô thốt lên trai đẹp, cô nhận ra anh ta giống hệt người mà Jacob đang tìm kiếm. Cao ráo, tóc dài, tên là Gwen, làm việc ở quán trà cá vàng. Gwen hỏi liệu họ có phải đang tìm anh không? Kugizay xác nhận và hỏi Gwen có biết Kugizay Jacob bản gốc không? Gwen đáp rằng anh biết, nhưng là phiên bản không phải cô. Kugizay giải thích rằng cô là bản sao, và Kugizay Jacob bản gốc đã chết do Kudo giết. Gwen sững sờ và nói rằng đó không phải sự thật và nếu cô thực sự muốn biết nguyên nhân thì nên hỏi trực tiếp anh ấy một lần nữa. Kudo vừa lúc đó đang xem một chương trình truyền hình trong văn phòng, nơi Hibinemocha Miyuki đang quảng cáo về Genesis Taser đến một công nghệ cho phép lưu trữ và phục hồi ký ức để đạt được sự bất tử. Trong văn phòng, Kugizay đang ăn mì ly của Kudo. Kudo tỏ ra khó chịu vì đó là phần mì anh để dành cho lúc làm thêm giờ. Cô nói rằng trưa nay mình chưa ăn gì và hứa sẽ mua đèn cho anh sau. Miyuki đến gặp bác sĩ Vương tại một phòng khám cũ kỹ. Bác sĩ Vương chẩn đoán Miyuki không thể có con tự nhiên, dù cơ thể cậu có cả cơ quan sinh dục nam và nữ nhưng đều không hoạt động cho mục đích sinh sản. Miyuki hỏi về khả năng trở thành vật chứa cho việc thụ tinh trong ống nghiệm, nhưng bác sĩ Vương khẳng định điều đó cũng bất khả thi. Bất ngờ, Yêu Long chàng trai tóc trắng, có vẻ ngoài bất cần cũng xuất hiện. Yêu Long xen vào, trêu chọc bác sĩ Vương về việc phản đối kế hoạch Genateser, cho rằng công nghệ này có thể hữu ích cho việc chữa bệnh. Bác sĩ Vương đáp rằng mục đích thực sự của Genateser không phải vậy. Miyuki cắt ngang, nói rằng hôm nay cậu có việc cần Yêu Long. Hai người rời đi. Trong một căn phòng tối tăm, tại căn hộ của Yêu Long, cậu ta đang ăn bơ đậu phộng bằng thìa. Miyuki ngồi đối diện. Yêu Long giải thích giả thuyết của mình. Genateser làm xáo trộn khí của Hồng Kông, một nơi vốn có dòng chảy năng lượng mạnh mẽ, đặc biệt là Cửu Long. Sự xáo trộn này tạo ra ảo ảnh về Cửu Long trại thành thứ hai, và chỉ những người có sự cộng hưởng nhất định mới nhìn thấy nó. Miyuki hỏi Yêu Long nghĩ mình cộng hưởng với thứ gì. Yêu Long đáp rằng con người thường nhìn thấy những gì họ muốn thấy, và việc Miyuki quảng cáo cho Genateser cũng là một cách lợi dụng tâm lý đám đông, khiến họ tin rằng Genateser là thứ tốt đẹp. Yêu Long cho rằng Cửu Long cũng tương tự, Miyuki nhìn thấy nó vì muốn thấy. Yêu Long cũng tiết lộ rằng phiên bản Cửu Long mà Miyuki thấy khác với ký ức của Yêu Long về Cửu Long trước khi bị phá rỡ. Yêu Long sau đó nhắc đến một người nổi tiếng ở Cửu Long đến Yên Min, con gái của nữ diễn viên Yên Lee. Anh ta cho Miyuki xem thông tin cá nhân của Yên Min trên máy tính, xác nhận rằng dữ liệu khớp với kết quả kiểm tra sức khỏe mà Miyuki đã làm ở Cửu Long, chứng tỏ Yên Min là người thật. Miyuki ngạc nhiên vì một người sống lại xuất hiện ở Cửu Long ảo. Miyuki đứng dậy định rời đi, Yêu Long giữ lại, nói rằng họ vẫn thiếu thông tin. Miyuki đáp rằng anh sẽ tiếp tục điều tra, đồng thời yêu cầu Yêu Long tiếp tục theo dõi kế hoạch Genateser. Yêu Long đồng ý, nói rằng mọi việc bên cậu vẫn tiến triển thuận lợi. Hai người cùng nhau bước xuống cầu thang trong một tòa nhà cũ kỹ. Yêu Long cảnh báo Miyuki hãy cẩn thận, kẻo bị Cửu Long nuốt chửng. Chuyển cảnh tới siêu thị, Kudo và Kugizay đang đi mua mì bù lại đã ăn hôm trước. Bất chợt cô nhìn thấy mấy cuốn tạp chí du lịch trên thế giới và tò mò tìm hiểu. Cô kể rằng cô mong muốn đi ra ngoài khỏi Cửu Long này, và cũng để Kudo đỡ phải nhìn thấy cô và nhớ về người đã đính hôn với anh ấy. Còn con người hiện tại mang khuôn mặt đó nhưng không phải nữa rồi. Kugizay nói rằng nếp nhăn là minh chứng cho lịch sử và cách một người đã sống. Vì vậy nếp nhăn của cô là bằng chứng cho sự tồn tại của cô. Kudo nhẹ nhàng xoa đầu Kugizay. Cô nghĩ thầm rằng tình cảm của cô dành cho Kudo là của riêng cô, không phải sự bắt chước. Cô nhớ lại lời Dương Minh nói về cái tôi tuyệt đối là tin vào chính mình, và cả lời Miyuki từng nói, cuộc đời của tôi là do tôi quyết định. Đúng lúc đó, một tiếng nổ lớn vang lên. Mọi người trong siêu thị hoảng loạn, có người hét lên rằng vụ nổ xảy ra ở xe Hên Vương. Kudo vội vàng chạy đi xem xét tình hình, bảo Kugizay ở lại đây và giữ an toàn.